Hello, chào mọi người. Alo, nét chưa nhỉ? Tại vì mọi người đã quá complain về việc chất lượng âm thanh của mình trong các clip tự quay đã quá chán, nên hôm nay mình đã đầu tư một em mic mới như này để mọi người có thể nghe được cái giọng nói thanh thoát của mình rõ ràng hơn. Và hôm nay thì mình đang trên đường đi đến chỗ event của Gucci. Và tình hình là event thì ở một nơi rất xa, ở một cái resort cách Sài Gòn khoảng tầm bao nhiêu cây số, nói chung là xa. Và mình phải đi ô tô rất xa, mất 1 tiếng đồng hồ cơ, nhưng mà mình phải đi qua một cái tàu cano thì nhanh hơn. Nhưng mà tình hình mưa gió bão bùng như thế này, mùa mưa Sài Gòn đã ập đến, nên mình không biết tí nữa sẽ phải như thế nào trên tàu. Và không biết những con sóng trên tàu và những cơn gió có sẽ đánh thẳng mái tóc mới làm xoăn này của mình một cách thẳng không? Em ơi, cậu đấy không được trơn chảy lắm nhỉ? Thôi rồi, và bây giờ thì hôm nay thì sẽ làm cái event kiểu private thôi, sẽ chỉ có những KOL chính của Gucci này cộng với một số báo chí sẽ ngồi ăn tối nho nhỏ, ăn một bữa tối nho nhỏ và ấm cúng. Xong rồi mình sẽ xem một cái xem show là Gucci, bộ sưu tập Gucci Aria tối ngày hôm nay lúc 8 giờ tối. Và xong rồi ngày mai mình có tận 2 event Gucci lận, rất là bận rộn. Tối mai thì sẽ là đến store của Gucci để xem bộ sưu tập KX Gucci. Nói chung là những ngày tháng bận rộn, nên hôm nay mình sẽ cho mọi người đi cùng xem những bữa tiệc private của Gucci sẽ như nào nhé. Và bây giờ mình đã tới nơi, đang trên đường đi, bây giờ sẽ đi bằng một cái cano để có thể đến resort. Anh đợi em tí nào. Gì đi nào? I love you soon. Cảm ơn. Thằng Thảo Mai đúng không? Cầm chiếc mic lên, bắt đầu thôi. Con tàu này là của chúng ta. Alo. Chết cha. Được nha. Được nha. Hello. Giới thiệu đâu chị ạ? Em quay à? Em mới mua con mic mới. Chị có một cái này giống như chị lần trước đúng không? Đúng rồi, nhưng mà hình như là chị phải cầm dần gần vào nó mới thu được đúng không? Nó vẫn thu được. Nhưng mà đang có nhạc nó sẽ bị bản quyền. Thế á? Mà nhạc này cũ rồi chứ sao? Nhạc cũ bản quyền đấy. Nhạc cũ được. Nhạc mới lúc nhiều chưa kịp đăng ký. Chị mới đăng ký rồi đó mà. Ở trước mặt mình là cặp đôi hot nhất. Và đất ở đây. Phải gần lại à? Thôi ý là cầm cái mic vậy hả? Mọi người hay cầm thế mà. Sau 1 tiếng rưỡi lênh đênh trên thuyền và mái tóc của mình đã thẳng đuột rồi các bạn ơi, thì bọn mình đã đến nơi đây, An Lâm Retreat. Bây giờ sẽ lên tàu, lên resort ăn tối và xem show.
life I has to fight, nigga. All's my life hard times like bad trips like Nazareth, I'm fucked up, homie, you fucked up, but if God got us, then we gon' be alright. Nigga, we gon' be alright. Nigga, we gon' be alright. We gon' be alright. Do you hear me? Do you feel me? We gon' be alright. Nigga, we gon' be alright. Huh? We gon' be alright. Nigga, we gon' be alright. Do you hear me? Do you feel me? We gon' be alright. And when I wake up, I recognize you looking at me for the pay cut. Everybody danger. Everybody danger. Everybody danger. Everybody danger. Everybody danger. Everybody danger. Everybody. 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 Tell the world I know it's too late. Boys and girls, I think I've gone crazy. Trying to side my faces all day. Won't you please believe when I say, when you know we've been hurt, been down before. Nigga, when our pride was low, looking at the world like, where do we go? Nigga, and we hate po-po, wanna kill us dead in the street for sure. Nigga, I'm at the preacher's door. My knees getting weak and my gun might blow, but we gon' be alright. Nigga, we gon' be alright. Nigga, we gon' be alright. We gon' be alright. Do you hear me? Do you feel me? We gon' be alright. Nigga, we gon' be alright. Huh? We gon' be alright. Nigga, we gon' be alright. Do you hear me? Do you feel me? We gon' be alright. Everybody danger. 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 When you know we've been hurt, been down before. Nigga, when our pride was low, looking at the world like, where do we go? Nigga, and we hate po-po, wanna kill us dead in the street for sure. Nigga, I'm at the preacher's door. My knees getting weak and my gun might blow, but we gon' Và sau khi kết thúc 2 ngày đi event của Gucci xong thì bây giờ mình vừa mới tạt qua một bên private dinner khác của Bảo El để có thể nhận giải thưởng này đây. Đây là giải thưởng của El Beauty Awards 2021 và mình đã được giải Best Body of the Year do Bảo El dành tặng và cũng như là các bạn đã bình chọn cho mình để được giải thưởng này. Thế là đã mất bao nhiêu công tập gym, cuối cùng mình cũng có được sự công nhận ngày hôm nay. Thank you mọi người. Và cuối cùng đã kết thúc 2 ngày vô cùng là bận rộn và có một chút say xỉn ngày hôm qua nên clip hơi bị bỏ dở, mong mọi người thông cảm. Và cảm ơn mọi người đã xem hết clip ngày hôm nay và bye bye. Bây giờ thì bye bye, mình sẽ lên ăn tối đây, quá đói rồi. Bye bye.